Rồi em xin chào toàn thể quý anh chị, cô bác, kênh đời du khách xin gửi đến lời chúc sức khỏe cũng như là chúc cho gia đình luôn luôn vui vẻ, hạnh phúc và làm ăn đi thuận lợi. Em xin cảm ơn anh chị tình cứ đăng ký kênh ủng hộ đời du khách để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Em chuyên bán hàng đồng hồ bãi Nhật chính hãng. Rất mong là được sự ủng hộ của toàn thể quý anh chị. Em sẽ cảm ơn nha. Thôi không để anh chị mất nhiều thời gian, em sẽ lên con đầu tiên nha. Rồi lên khoảng 5 con là chị ạ, lên nhiều nha. Đây có vài mấy con đẹp đẹp này, mình em lên trước rồi. Đây con đầu tiên, con này là con Citizen nha anh chị, 6 kim nha, đang hoạt động tốt. Khung là khung thép nè, dây cũng dây thép luôn, phủ một lớp bóng, có vết xước lông mèo nha anh chị, nhưng mà không đáng kể đâu. Tình trạng tổng thể là mặt màu xanh này còn sáng nè, kim cọc cũng còn sáng lắm luôn, không có vết ố gì hết, anh chị cứ yên tâm mà dùng. Em cũng kiểm tra rồi để thời gian chạy pin rất là chuẩn. Đây rồi em đo size nó nha, video em quay hơi nhanh tại vì do mấy con này hàng nó đẹp lắm, không cần phải soi đâu. Nói chung là vết xước lông mèo thì có anh chị, nhưng mà nó không có gọi là to hay là nó đáng chú ý gì hết. Size 34.3 nha. Các anh chị mua hàng thì cứ liên hệ qua Zalo với em, số điện thoại là 0344 666687. Em có để trên thanh tiêu đề cũng như là trong phần mô tả trên video cũng có luôn anh chị. Anh chị cứ xem trên góc trái màn hình phía trên là có nè. Dạ. Đây khóa cũng khóa zin luôn nha anh chị, khóa zin của Citizen nè, con này thì zin nguyên con, chị mới yên tâm mà dùng. Mấy chị nào mà tay to to, thích hình to to thì xài con này ok. Anh em làm bóng này cái nữa là đẹp lắm, mặt màu xanh nè, còn đẹp cực kỳ luôn. Đấy, hông của nó nè, mông nè. Rồi anh chị chốt con này B1 giá 350, 350 nha anh chị, B1. Anh chị làm nhanh tay chốt con này đi, 350 à, có Citizen xài. Rồi 350 với 1. Rồi B1 350 nha. Rồi tiếp theo B2 là con Zippo nha anh chị, con này đặt nha. Đây tình trạng của em nó còn khá đẹp. Nói chung là cái khung thép của nó còn sáng lắm, mặt của nó cũng còn sáng đẹp lắm luôn á, mà cả trong cái màu xanh này, dây màu đen nha anh chị. Đó có đóng thông số của dây zin của nó, dây Zippo á. Đây hai cái nanh nó bảo vệ cái đúm nè, ngầu lắm luôn. Con này viền cũng viền thép nè, khung thép nè, dây thì dây silicon. Đây khóa cũng khóa thép của nó luôn. Con này thì zin nguyên con 100%. Phần sau của nó có một số vết xước lông mèo. Đấy, đeo không thấy được đâu. Đây cũng có cái vết xước rồi, em bên ấy người ta kiểm tra không có xước này, mà đeo che lại rồi. Đấy, em bán này 750 anh chị ơi. Đây 3 ô nè, ô nào trên là đo nhiệt độ nè, còn này là ô giờ nè, đây là ô la bàn nè, chỉ hướng đến đông tây nam bắc nè, đông nam tây nam nè. Anh nào mà làm bên vấn đề bất động sản hay là vấn đề về coi đất đai hay là này nọ đấy thì ok lắm, phong thủy cũng tốt luôn, coi cũng ok nữa. Nó có cái ô chỗ này nè, mình chạy là mình quay đồng hồ này, cái ô nó sẽ đi. Rồi anh chị chốt giúp em nha, em đo sai con này cái nữa là chốt giúp em, con này còn đẹp lắm. Cần cái gì thì anh chị cứ liên hệ qua Zalo với em gửi hình video cụ thể cho anh chị xem. Đây size 43.6, size 43.6 nha anh chị, tay to là ok, anh nam nào tay to là ok nha. Size 43.6 chốt nhanh giúp em, mã B2 giá 750. Em xin phép em sẽ thất lộ nha, giá 700 à, sorry anh chị. B2 giá 700. Rồi tiếp theo con B3. B3 là con Dominic. Con này thì nó có ở trên cái viền của nó có vết xước theo thời gian nha. Đấy, chưa lau bóng chưa làm gì lại luôn, về sau là y chang vậy, lộ tim, máy cơ automatic. Bên đây là ô nghề nè, cô thứ cho xin lỗi nha. Con này là tháng nha anh chị,
Đấy, trên này có hai nút nhấn để chỉnh nè, chỉnh được hết luôn nha. Còn cái bên này thì để xây cái này nó cũng có cái hướng đông tây nam bắc á, để anh chị xây nè, xây là nó sẽ chạy nè, đó nó chạy nha, lộ tim nè, automatic. Rồi em tháo thằng đãi cho anh chị xem nha, mà trước khi tháo thì thôi để em đo cái size của nó, cái size là 45 luôn nha chị. Anh nào mà tay to thì ok nè. Rồi tháo nó ra, cái máy thì máy màu vàng nha chị, búa cũng vàng luôn, có dập logo của Dominic nè, đấy búa nè, máy nè, máy còn đẹp nha. Rồi ok chưa, tình trạng là nó quay số cận cảnh này. Trên này nó chưa có vệ sinh nè, có một số cái vết ố nè, phần dưới thì không sao, chủ yếu là phần trên thôi nó sáng là được rồi. Đây nó có cái logo Dominic này, có đẹp luôn, cái đúng lộ mã luôn. Rồi lộ tim lộ đá luôn anh chị, dây silicon nha, dây màu vàng cam. Rồi anh chị nào chốt giúp em Dominic B3, em bán cái này 900, B3 nha anh chị, B3 automatic, ngầu lắm luôn, thích ngầu thì chốt con này là ok rồi, đúng bài luôn rồi. Rồi B3 giá 900. Rồi thêm nữa này, đây là con Orient nha, Chronograph cắm nước 10 bao 6 kim, đang hoạt động tốt, 3 núm này núm vặn, 2 núm nhấn, khung thép, niền cũng là niền thép luôn, có điểm nhấn là mấy cái chạm vàng này, dây thì cũng dây vàng luôn. Đó, con này thì zin theo máy, con này thì nước đẹp của nó còn đẹp lắm nha, tổng thể còn sáng lắm. Thêm nữa cái mặt của nó anh chị, nó mấy cái khung này thép này, nó còn sáng, nó chưa có bị ố cái gì hết, nó bắt sáng cực kỳ tốt. Có phát quang, có phát quang nha anh chị, có phát quang nha, em quan thấy nói chung là có phát quang nha, em cam kết có phát quang. Điện cũng xây nha anh chị, điện xây được nha, âm thanh nghe còn đã tai lắm. Rồi anh chị chốt giúp em con này, em bán giá hữu nghị nè. Rồi B4 nha. Rồi ai chốt giúp em con này bán giá 750, hữu nghị giao lưu, bán giao lưu luôn. Rồi video đến đây là kết thúc, em bán bao nhiêu thôi, còn những con này thì em đang kiểm tra nè, Rolex nè, đây hẹn anh chị là video sau em sẽ bán những con này, kiểm tra xong máy ok đầy đủ hết em mới bán. Dây của nó nè, giới thiệu sơ cho anh chị xem, đóng đầy đủ anh chị, thông số có hết, mình chưa có kiểm tra máy luôn, chưa coi sao chứ em thấy cái tim nó màu vàng cũng được á. Máy này thì một không phải là Rolex chính hãng thì cũng là máy Nhật, cho nên chị cứ yên tâm. Rồi ok nha, đây là màu cái màu viết thôi chứ không phải là chỉ đâu. Đây Rolex nè, máy ra mà lỗ máy nè, vàng nè, đó này thì năng lượng mặt trời solar Seiko, anh chị năng lượng mặt trời của nữ này, anh chị nào mà nữ sờ solar để em kiểm tra xong để em lên cho, không thì cứ nhắn tin Zalo cho em phải nhanh cho anh chị. Con này thì ok rồi, có phát quang luôn á, con này có phát quang luôn nè, rồi nó chưa kiểm tra luôn nè, cái hàng bao nhiêu đúng không, còn cái bọc nữa nè chưa kiểm tra tới luôn nè. Đây chị xem mà chưa kiểm tra cái này là của engine nè, solar nè,
ở đâu chưa kiểm tra cái gì hết này, roulette nữa nè, hoài cổ. Rồi, cảm ơn chị rất nhiều nha. Xin chúc cho toàn thể anh chị nhiều sức khỏe cũng như là gia đình luôn luôn vui vẻ. Em xin phép cảm ơn anh chị nhớ đăng ký kênh và ủng hộ em. Xin phép cảm ơn anh chị rất nhiều. Em xin chào và tạm biệt ạ. Hẹn anh chị gặp lại video tiếp theo nha. Em xin chào ạ.